cây cây dứa ngâm nước muối. Cây dứa mình ngâm nước muối. Mình ngâm nước muối đó cả nhà. Cá sặc ngâm muối, ngâm đá cho săn săn sặc nè. Sặc con to lắm luôn, sặc săn chắc luôn. Ngâm nước đá giữ cho sạch tươi. Đây là cái dứa.